Xin chào 500 anh em, chào mừng anh em đã trở lại với Anime Wiki. Thời gian trôi nhanh như chó chạy rông ngoài đường, đã 3 năm kể từ thời điểm Black Clover ra mắt. Đó cũng là khoảng thời gian Asta đi lên từ con số 0 để dần trở thành một trong những pháp sư mạnh nhất vương quốc Clover. Cherry Vlog, chủ tịch Asta giả vờ bị bắt nạt và cái kết sắp mặt lờ đã diễn ra từ những tập đầu tiên của Black Clover. Với bộ sưu tập nạn nhân toàn những thanh niên đẹp trai khoe to như Mars của Diamond, Veto của Elle, thậm chí cả Jared, một ác ma cấp cao. Tất cả họ đều bị thất bại trước lưỡi kiếm triệt ma pháp. Asta đang liên tục lập công, không thể ngăn cản và sắp trở thành huyền thoại cho đến khi cậu gặp Dante. Trước khi trận chiến bắt đầu, chúng ta đã biết rằng chiến thắng trước Dante là điều rất khó xảy ra. Tất cả những gì chúng ta chờ đợi là trạng thái mới của Asta. Tabata vẫn giữ phong cách thường thấy là ông sẽ show boss từ giai đoạn đầu của trận chiến. Chúng ta từng thấy bậc dạ ma nhãn cũng sở hữu điều tương tự. Nhóm Tông Hoàng cũng đi thu thập một thứ gì đó của Clover. William cũng là nạn nhân. Họ đã đánh bại Fuegoleon và Julius, những tên tuổi sừng sỏ khi đó. Rõ ràng ở mỗi đầu trận chiến búp cho kẻ phản diện là thói quen thường thấy của anime shonen. Nhưng mãi về sau con boss thực sự của Asel mới thực sự lộ diện, đó là Jared, một tên ác ma khẩu nghiệp. Nếu so sánh trận đại chiến tộc El với trận đại chiến Megicula, chúng ta sẽ thấy có rất nhiều điểm tương đồng. Vì vậy rất có thể lần này nhóm Tân Hoàng chưa phải là kẻ thù cuối cùng của Asta. Trong chương 244, quá khứ lọ lem của Gray đã hé lộ, nó có liên quan đến Gauche. Rõ ràng mọi nhân vật chính phụ trong Black Clover đều được Tabata liên kết với nhau theo một cách nào đó, khiến họ dù không có nhiều đất diễn nhưng không bao giờ thử hãi. Đồng thời sau vài tiếng gồng cơ bụng thắt credit trong toilet, Yami có lẽ phần nào tìm kiếm được sự bình yên nên đã trở về. Miden xuất hiện sẽ giải cứu thành viên của mình theo cách anh thường làm, nhưng rất có thể để kéo dài câu chuyện đội trưởng nhà ta sẽ bị bắt cóc. Ngày hôm nay hãy cùng Anime Wiki phân tích về quá khứ và sức mạnh mới của Gray, sự nham hiểm của Dante và sức mạnh sau time skip của Yami thông qua chương 244 nhé anh em. Như chúng ta đã biết, tại thời điểm Dante tiếp cận Hắc Bộc Ngưu thì ở Hearst, nhóm Noel cũng đang đối diện với một trận chiến sinh tử khác. Trận chiến lần này của nhóm Hắc Bộc Ngưu sẽ rất khốc liệt bởi từ sau time skip, Black Clover đã mang một hình ảnh có phần đen tối hơn. Khi cái chết liên tục được Tabata gợi lên với thần chết là Hội Tam Hoàng, chúng sẵn sàng giết người bất cứ khi nào có thể. Trong chương trước, sau khi kích hoạt trạng thái mới dù chưa thực sự hoàn chỉnh, Asta điên cuồng lao vào trận chiến. Cậu liên tục tấn công Dante bằng hắc khí và xóa mờ khuyết điểm hạn chế với tư thế vật lý của triệt ma pháp. Sau tất cả nỗ lực, Asta đã làm Dante bị thương. Cùng lúc đó thì Gauche đang trên đường đi về cõi chết. Thanh niên hổ báo vì cao giáo này đã rất năng nổ từ đầu trận chiến khi liên tục tấn công và hỗ trợ Asta. Việc Dante đâm trọng thương Gauche là một nước đi rất hay bởi trong nhóm 4 người còn lại của Hắc Bộc Ngưu, Gauche là thành viên thông minh và mưu lược nhất. Đồng thời anh cùng Asta là hai người gần như duy nhất có thể trực tiếp tấn công Dante. Mở đầu chương 244 là hình ảnh khuôn mặt tức giận của Dante. Trong thất đại tội, Lucifer đại diện cho tội đồ của sự kiêu ngạo. Vì lẽ đó hắn sẽ không cho phép bất cứ ai cà khịa, đặc biệt là làm hắn bị thương. Hắn đã tỏ ra bất ngờ nhưng dần trở nên kích động và quyết định phản công Asta. Dù tỏ vẻ thờ ơ, kiêu ngạo từ đầu trận chiến nhưng thực sự Dante đã quan sát và đưa ra những quyết định rất hợp lý trong trận chiến này. Điểm mạnh của Asta chính là nhận được sự hỗ trợ tuyệt đối từ đồng đội. Những kẻ thù trước đây đều bị Asta hạ gục với combo tinh thuần đàn kết làm nên tất cả ấy. Nhưng với Dante, câu chuyện đã rẽ sang một hướng khác. Hắn nhắm tới hậu phương của Asta trước, lần lượt là Vanessa đến Gauche đã bị vô hiệu hóa trong trận chiến. Nếu những đối thủ trước đây của Asta đều tỏ ra hoang mang trước sức mạnh hoàn hảo của triệt ma pháp và nhận thất bại cay đắng thì Dante hoàn toàn khác. Hắn dù liên tục bị tấn công nhưng đã nhanh chóng nắm bắt được cách thức chiến đấu của Asta và phân tích rất nhanh về ưu nhược điểm của triệt ma pháp. Dante đã nói rằng ta không muốn bị bận bàn tay nhưng đã hết cách rồi. Có nghĩa là ở thời điểm này hắn biết được những kỹ năng nào có thể hạ gục được Asta. Nhưng việc Dante sử dụng Ora Ora hoàn toàn nằm ngoài sức tưởng tượng của nó. Có lẽ đây là cách để xả stress của Dante và cũng rất có thể đây là một trong những cách duy nhất để hạ gục Asta lúc này. Để gia tăng uy lực cho nắm đấm, Dante đã cường hóa nó bằng trọng trường ma pháp. Có nghĩa là hoặc là hắn giảm trọng lực cơ thể để gia tăng tốc độ ra đòn, hoặc là hắn sẽ tăng cường trọng lực nắm đấm để gia tăng uy lực trong từng cú đấm, kiểu nắm đấm nặng ngàn cân đấy anh em ạ. Sau khi tung nắm đấm đầu tiên lên Asta, bàn tay Dante đã chảy máu nhưng nó bốc một ít hắc khí. Vết thương trên mặt Dante cũng thế, hắn đang cầm máu vết thương lại bằng ma pháp và rất có thể sẽ phục hồi được nó trong một khoảng thời gian nữa.
Trong chương này quá khứ của Gray cũng được nhắc đến. Khi Asta đến hát bộc ngưu thì Gray đã ở đó rồi. Với hình hài là một người đàn ông luôn phì phò điếu thuốc, khá bất ngờ khi Gray thực chất là một người con gái xinh đẹp nết na thùy mị. Gray từng tiết lộ trước khi gia nhập hát bộc ngưu cô đã sống phiêu bạt một thời gian dài và không thể thích nghi với ánh mắt gièm pha của mọi người. Khi đào sâu hơn về quá khứ của Gray thì nó sâu sắc và nhiều nỗi đau hơn thế. Gray sinh ra trong dòng họ quý tộc Wiley. Cô sống với dì ghẻ và hai bà chị khó ưa ngày đêm chỉ biết bắt nạt và coi thường cô bé. Mụ dì ghẻ này được Tabata vẽ rất giống nữ hoàng phù thủy anh em ạ. Với những gì hai con mụ này nói thì ma pháp của bà ta thay đổi được dung mạo của người khác. Đây rất có thể chỉ là một ma pháp biến đổi dung mạo hạng xoang. Với sự am hiểu về ma pháp thì Queen hoàn toàn có thể làm được điều đó. Nếu Queen có liên hệ với Gray thì đây chính là một trong những thứ tạo nên sức hấp dẫn của Black Clover, khi những mảnh ghép nhỏ về quá khứ chưa bao giờ thử thải. Thay vào đó nó liên quan chặt chẽ với nhau, như mối liên hệ quá khứ giữa Julius và cha của Zora, hay mối liên hệ giữa Zenon với gia đình Juno, và giờ rất có thể là mối liên hệ giữa Queen và Gray. Nàng lọ lem Gray có một tuổi thơ khá đen tối. Cuộc sống của cô bé bị đầy đọa cả về thể xác lẫn tinh thần. Trước tình cảnh đó, Gray đã quyết định bỏ nhà ra đi. Cô tình cờ gặp Gaucher và Mary. Vào thời điểm này, Gaucher vẫn chưa gia nhập hát bộc ngưu. Trước đây, Gaucher từng có khoảng thời gian đóng phim vượt ngục với bộ pyjama chất chơi. Có nghĩa là ở thời điểm Gaucher gặp Gray, anh vẫn chưa dính vào vòng lao lý. Sau khi giải cứu Gray khỏi nhóm con đồ, Gaucher phiên bản trẻ trâu đã đưa ra những lời khuyên vô cùng sâu sắc và thấu sự đời cho Gray. Từ lần đó, họ đã không gặp lại nhau cho đến khi Gray gia nhập hát bộc ngưu. Được gặp lại Gaucher trong hàng ngũ ma pháp kỵ sĩ thêm một lần nữa thắt chặt duyên số của cặp đôi này. Lửa gần rơm lâu ngày cũng bén. Trong khoảnh khắc sinh tử, Gray đã thú nhận tình cảm đặc biệt dành cho Gaucher. Thanh niên lập dị cỡ này mà có crush xinh đáo để anh em ạ. Trong video phân tích chương 243, tớ từng nhận định Gray rất có thể sẽ thức tỉnh một ma pháp mới. Giờ đây điều đó đã xảy ra. Gray sở hữu ma pháp biến đổi, tức là cô có thể biến bản thân mình thành bất cứ ai nếu muốn. Trước đây chúng ta từng thấy Gray biến mình thành Asta và trầm trồ về chất lượng cơ bắp của não cơ. Điều này có nghĩa là trong trạng thái mô phỏng diện mạo Asta, Gray có thể mô phỏng được sức mạnh vật lý của cậu ấy. Tuy nhiên, điểm mạnh nhất của ma pháp biến hình chính là nó có thể thay đổi bản chất của bất cứ thứ gì Gray muốn, kể cả thực thể vật lý và ma pháp của kẻ thù. Trước đây chúng ta từng chứng kiến Gray biến niêm dịch của Sully thành thủy tinh ma pháp. Chúng ta chưa biết chính xác thời gian tồn tại của các thuộc tính bị biến đổi, nhưng với những gì xảy ra ở chương 244, với những thực thể vô tri như đá, hoa, lá cành, thì tác dụng của nó dường như là kéo dài vĩnh viễn. Gray cũng duy trì trạng thái biến hình của mình rất lâu, thậm chí chúng ta chưa từng thấy cô ấy lộ nguyên dạng cho đến khi kiệt quệ ma pháp. Trong chương 244, chúng ta được chứng kiến thêm một sức mạnh mới của Gray, đó là ma pháp chữa trị, thứ Dante gọi là ma pháp bậc Arcane, một pháp sư minh vực. Về bản chất, ma pháp này cũng sẽ hoạt động theo hình thức biến đổi, nhưng nó can thiệp trực tiếp vào vật chất. Có nghĩa là Gray có thể biến thanh kiếm đá đang đâm vào người Gaucher thành da thịt và các tế bào của anh ta. Các tế bào này sẽ nhanh chóng kết nối với nhau làm lành vết thương như chưa có chuyện gì xảy ra. Lý do Dante xếp ma pháp của Gray vào nhóm minh vực rất có thể vì khả năng biến đổi vật chất và biến đổi ma pháp của nó. Trong thế giới Black Clover đến thời điểm này chưa có pháp sư nào có thể thay đổi thuộc tính ma pháp của người khác, cũng như thay đổi được bản chất của thực thể vật lý như Gray. Phong ma pháp của Juno có thể làm tan biến mọi thứ bằng gió. Hỏa ma pháp của Fuegoleon có thể tan chảy chúng ra bằng lửa, nhưng không thể biến chúng thành những nguyên tố khác. Đặc biệt là họ không thể thay đổi thuộc tính ma pháp của người khác như Gray. Rõ ràng đến thời điểm này, khái niệm pháp sư minh vực đang dần trở nên mơ hồ. Đưa ra khái niệm với nó thực sự là một bài toán rất hại não. Để dễ hình dung hơn về nhóm pháp sư minh vực, anh em có thể gọi họ là những pháp sư đặc biệt, thuộc loại hàng hiếm có 102 cho dễ nắm bắt anh em ạ. Chúng ta chưa có thông tin để khẳng định biến hình ma pháp của Gray có tác dụng lên con người, theo cách có thể biến cánh tay kẻ địch thành đá hoặc bất cứ thứ gì Gray muốn khi tiếp xúc. Nhưng nếu Gray thành thục ma pháp của mình thì đó sẽ là một sức mạnh rất lớn. Cô có thể vô hiệu hóa mọi đòn tấn công của kẻ địch thành bất cứ thứ gì cô muốn, tạo nên một lá chắn phòng thủ cực kỳ vững chắc cho đồng đội, hay biến hình để tham gia hoạt động gián điệp. Cùng thời điểm Gray đang hồi tưởng quá khứ và chữa trị cho Gaucher thì Asta đang ăn liên hoàn đấm của Dante. Não cơ bị oánh bầm dập gần nửa chấp chuyện luôn anh em ạ. Đúng lúc Gray hoàn thành ma pháp chữa trị thì Asta gục ngã. Cậu cơ có vẻ đã bất tỉnh và hoàn toàn trở về trạng thái bình thường. Những chiếc sừng đã biến mất, lớp hắc khí dần tan biến. Asta đã thua khi Dante dùng 60% sức mạnh ác ma. Đó là điều chúng ta đã nghĩ từ đầu trận chiến, bởi Dante thực sự rất khó đánh bại. Tuy nhiên, tôi nghĩ Asta vẫn sẽ tiếp tục trở về trận chiến trong khoảnh khắc nào đó. Liên hoàn đấm sẽ là tiền đề để Asta thức tỉnh thêm nhiều sức mạnh ác ma hơn. Trong phần cuối chương, Yami đã đánh dấu sự trở lại sau time skip bằng màn oánh ghen với một nhát chém rành mặt Dante để khẳng định chủ quyền lãnh thổ. Cái này Yami chém dàn mặt anh em ạ.
Trước lúc thanh niên Dante đang tán gái thì Miden hoàn toàn có thể phăng thẳng một cái ám chỉnh vào mặt hắn cũng không biết mà né chứ. Miden sau time skip có vẻ đô con và cánh tay, đặc biệt là cánh tay phải có phần cơ bắp hơn rất nhiều. Đội trưởng Hắc Ngu dường như đã có màn thẩm du đầy nhiệt tình trong 6 tháng time skip, khi giờ đây anh đã có thể đứng lơ lửng trong không khí theo cách không thể ngầu hơn. Đây là một trong những kỹ thuật cực kỳ khó, chỉ có số ít pháp sư có thể làm được như Lich, Lumire, Julius, Dante, ngay cả Zenon, Fuegoleon và Mereoleona cũng phải cần chổi bay đấy anh em ạ. Sau time skip thằng học trò được búp thanh kiếm bay thì ông sư phụ đã đạt đẳng cấp bay bằng khinh công rồi. Trước đây chúng ta từng phân tích khá kỹ về kỹ năng này. Theo đó pháp sư sẽ dùng mana bao bọc bản thân và điều khiển lượng mana đó để tăng khả năng bay nhảy, đỉnh cao là dùng nó để di chuyển khoảng cách dài. Trong chiến đấu, pháp sư có thể sử dụng kỹ năng này nhằm tăng tính cơ động khi không có chổi bay, nhưng khi di chuyển đường dài họ vẫn ưu tiên lựa chọn chổi bay hoặc các phương tiện di chuyển được tạo ra từ ma pháp của bản thân. Trong chương sau sẽ là trận đánh khốc liệt giữa Yami và Dante. Hãy cùng chờ đợi diễn biến tiếp theo của Black Clover nhé anh em. Cảm ơn anh em đã lắng nghe, xin chào và hẹn gặp lại anh em ở những video sau.